Xin chào mọi người, mình tên là Dung và hôm nay Dung sẽ chia sẻ đến cho mọi người cách làm bánh bao có nhân thịt bò và điều đặc biệt là cách ướp theo kiểu Hàn Quốc nên nhân rất là thơm và ngon, vỏ bánh thì trắng. Nên nếu thích thì mời mọi người vào bếp cùng mình để làm món bánh này nha. Đầu tiên thì mình cần chuẩn bị phần nhân. Ở đây mình có là một muỗng canh dầu ăn đã được làm nóng, sau đó mình sẽ cho vào đây là 70g hành đã được cắt nhỏ và một muỗng canh tỏi băm. Mình nhớ là xào cho tỏi và hành nó được thơm lên. Thì sau đó mình sẽ cho vào đây là 50g cà rốt mình đã được cắt nhỏ theo kiểu hạt lựu giống như thế này, và mình sẽ tiếp tục xào cho tới khi mà phần hành, tỏi và cà rốt nó được săn lại. Như thế này thì được rồi, nó mất khoảng là 2 tới 3 phút. Và hôm nay mình sẽ xài là thịt bò xay. Đây là có trọng lượng là 450g hay là 1 pound. Mình sẽ cho hết thịt bò vào tô và mình sẽ ướp vào đây là 1 muỗng canh đường. Nếu như bạn nào thích ngọt hơn thì có thể cho thành 1,5 muỗng, 1 muỗng cà phê nước tương hay là xì dầu và 1 muỗng canh dầu hào. Dầu hào thì loại nào cũng được. Và bây giờ mình sẽ cho hết cái phần mà tỏi, hành và cà rốt mình đã được xào cho vào, và 1 muỗng cà phê dầu mè, nhớ là phải có dầu mè nha, và nửa muỗng cà phê tiêu, cho càng nhiều tiêu thì càng thơm, thịt bò thì rất là hợp với tiêu, và 1 muỗng canh bột bắp và 1 muỗng canh cái mè mà mình đã được rang sẵn, cho càng nhiều thì cái nhân nó càng thơm. Sau đó mình sẽ đeo bao tay vào và mình sẽ trộn cho phần nhân nó được hòa quyện tất cả các gia vị. Và bây giờ mình sẽ vo thành viên, và nếu như mọi người thích trứng thì mình có thể cho vào trứng luộc và mình sẽ cho vào giữa giống như thế này. Nếu như có được cái trứng cút thì nó càng ngon hơn ha. Và mình sẽ vo thành từng viên giống như thế này. Mình làm được tổng cộng là 14 viên lớn. Nếu như mà bạn muốn làm cái nhỏ hơn thì có thể làm thành được 18 cục nhỏ. Và sau khi xong thì mình sẽ dùng màng bọc thực phẩm và bọc lại và bỏ vào tủ lạnh cho tới khi mà phần bột đã được sẵn sàng. Và bây giờ bên này mình có là 500g bột mì số 8. Đây là bột mì mà đã được tẩy trắng một chút xíu, 50g bột bắp, 100g đường, nửa muỗng cà phê muối, 5g baking powder. Baking powder là bột nở nha, không phải là muối nở. Và sau đó mình sẽ trộn đều. Hôm nay mình sẽ cho thêm là một cái lòng trắng trứng khoảng 40g. Và ở đây mình có là 270ml sữa tươi đã được làm ấm trong lò vi sóng, và mình sẽ cho vào đây là 6g men nở instant. Thường thì men nở instant không cần kích hoạt trước, nhưng mà tại vì đang là mùa đông ở bên mình nên thời tiết rất là lạnh. Và mình sẽ cho hết vào cái tô bột và mình sẽ cho vào cái máy đánh bột, và mình sẽ bắt đầu ở tốc độ thấp nhất cho khoảng 30 giây. Sau đó thì mình sẽ tăng tốc đánh ở tốc độ số 4 cho khoảng 4 phút. Sau đó mình sẽ dừng lại và mình sẽ cho vào đây là 30g vegetable shortening hay là mỡ thực vật. Đây là một trong những cái bí quyết để làm cho cái bột nó được trắng hơn. Nếu như mà mình không có thì mình có thể thay thế bằng 30g dầu ăn ha. Và mình sẽ đánh cho khoảng 4 phút nữa. Tổng cộng thời gian đánh là khoảng từ 8 tới 10 phút thôi. Nhớ là cái bột bánh bao thì không cần là phải mịn, chỉ cần là nó hòa quyện vào nhau là được. Nhớ đừng đánh lâu quá thì nó sẽ dễ bị dai. Và sau khi xong thì mình sẽ bắt đầu chia bột ra, và mình sẽ chia thành 14 phần bằng nhau, hoặc là tổng lượng là khoảng 73 cho tới 74g cho mỗi cục bột.
Tại vì mình có 14 cục nhân nên mình sẽ chia thành 14 cục bột ha. Và sau khi chia xong thì mình sẽ bắt đầu là túm bột lại và mình sẽ ve tròn giống như thế này và để cho bột nghỉ. Mình sẽ làm một cái nữa ha. Mình sẽ túm cái phần khô vào bên trong và mình sẽ ve tròn lại giống như thế này. Và sau khi ve xong thì mình sẽ dùng màng thực phẩm và mình sẽ đậy lại và để cho bột nghỉ thêm 30 phút nữa trước khi mà mình cán bột và tạo hình bột. Và bây giờ sau 30 phút thì mình sẽ bắt đầu cán bột. Mình nhớ là mình sẽ cán cái phần ở ngoài nó mỏng hơn phần ở giữa. Vì khi mỏng thì nó sẽ rất là dễ cho mình túm bột lại. Bột nó hơi nhão một chút xíu nhưng như vậy thì bánh nó mới nở xốp được. Và mình sẽ cho phần nhân vào. Và bây giờ mình sẽ lấy bột lên, túm bột lại và mình sẽ thắt chặt cái đầu, xếp lại, túm lại giống như thế này, xếp lại. Mình xếp theo từng mí đó, xếp lại, túm lại. Đó, như vậy là xong rồi. Và nhớ là mình sẽ làm cho cái phần đầu nó thiệt là chặt để khi mà mình hấp thì nó sẽ không có bung ra. Và mình sẽ lót ở đây là một cái giấy nén, cái liner cupcake. Mà nếu không thì mình sẽ dùng cái giấy nén mình cắt ra cũng được ha. Và bây giờ mình sẽ làm thêm một cái nữa. Đó, túm bột lại, xếp lại, túm lại, xếp lại, túm lại. Và nhớ là ở trên mình sẽ làm cho nó thiệt là chặt. Như vậy là xong rồi. Và mình sẽ cho vào cái giấy cupcake liner. Và mình sẽ tiếp tục làm cho tới khi mà hết bột. Và sau đó mình sẽ đậy bột lại và để cho bánh nghỉ thêm 30 cho tới 45 phút nữa, tùy theo cái nhiệt độ nơi bạn ở trước khi mà mình đem hấp bánh ha. Và sau 40 phút thì mình sẽ bắt đầu bắt nồi nước sôi và xếp bánh vào sửng. Cái sửng của mình thì có thể chứa khoảng 5 bánh. Nhớ là cách xa ra nha, tại bánh nó sẽ nở bự lên và nó sẽ dễ bị dính đó. Và đây là cái nồi nước sôi. Nước đã sôi rồi thì mình sẽ cho vào đây là một muỗng canh giấm để làm cho bánh nó trắng hơn. Và bây giờ mình sẽ đặt sửng bánh vào. Mình hấp một lần 2 sửng. Và mình nhớ là đậy cái nắp thì mình nhớ bỏ một cái khăn ở dưới nắp á, để cho cái hơi nước nó không có rớt vào bánh á. Đó, và mình sẽ hấp trong vòng 12 phút ở lửa trung bình nha. Và sau 12 phút thì mình sẽ tắt lò và để nguyên như vậy thêm 2 phút nữa trước khi mà mình mở nắp lò ra. Và sau 2 phút, wow, nhìn bánh nè, nó nở quá trời luôn. Nở rất là bự, có một chút xíu nó hơi bị hở ra đó, tại mình thắt không có chặt. Và sau khi hấp xong để cho bánh nguội thì mình sẽ xếp bánh vào. Và mình có thể cho thêm những cái ngò ở trên mặt để trang trí nữa nếu như mà mình thích ha. Đó, bây giờ mình sẽ quay một vòng cho mọi người xem. Bánh rất là mềm, xốp và trắng nữa, nở rất là bự luôn. Đó, rất là mềm. Bây giờ bánh nó nguội rồi đó. Đó, và cái cupcake liner thì nó không có dính vào bánh nên rất là tiện ha. Đó, và bây giờ mình sẽ thử một cái nha. Mình rất là thích lột vỏ bánh giống như thế này. Từ khi còn nhỏ mình đã thích ăn cái vỏ bánh bao nào mà mình lột được mình mới ăn á. Và bây giờ mình sẽ cắt ra cho mọi người xem cái phần nhân thịt bò. Mình ướp theo kiểu gia vị Hàn Quốc. Wow, nhìn nè, rất là ngon luôn, rất là mềm. Nhìn cái nhân thơm lắm, tại mình có bỏ dầu mè đó với lại cái mè rang nên rất là thơm luôn. Bánh này mình nên làm để thay đổi khẩu vị ha. Chúc mọi người thành công với công thức này của mình. Đây là một cái công thức bánh bao rất là ngon. Và đừng quên là đăng ký và subscribe cho channel của mình. Cảm ơn mọi người rất nhiều đã luôn ủng hộ và theo dõi cho channel của mình. Bye mọi người. Wow, ngon quá.